Good morning everyone. Chào quý vị. No Chinese needed. Ai cần dịch tiếng Hoa không? English, Vietnamese, okay, right? Okay. No Korean today. When I first started 21 years ago, it's a long time ago, 22 years ago. Lúc thầy bắt đầu thiền 22 năm trước. One of the reasons I tell you something very personal, cái chuyện riêng tư của thầy. One of the major reasons why I wanted to excel in Chan, một cái lý do mà rất chính mà thầy muốn học thiền, giỏi về thiền. Because I was told, thầy có người nói thầy, the patriarchs and the great sages said, tại vì mấy cái tổ sư, mấy cái vị thánh nhân nói rằng there's a way to generate tremendous amount of blessings, có một cách mà tạo phước rất là nhiều. Okay. Because coming from a business background, my fascination was how to become rich and powerful. Trước là cái thầy là muốn có giàu có, muốn có quyền thế. Okay. So it's fascinated by the concept of how do you become so rich and powerful, sao mới có thể thành giàu mà thành ra có quyền lực. And so there's a saying in Chan that if you practice Chan, you can generate a tremendous level of blessings. Thầy mới nghe nói là thiền nó có tạo rất nhiều cái phước báo. So I said, wow, that's a way to go. Maybe a new approach in life. Có cách mới để mà tạo, để làm giàu. And how do you do that? Not by selling, không phải để bán. Not by stealing, không phải để ăn cắp, mà nhờ ăn cắp. But they said that if you can meditate, nếu quý vị có thể thiền, and are able to, và quý vị có thể in one split second, ngồi trong một chốc lát thôi đó, một cái giây phút thôi đó, to have no thoughts in your mind, và quý vị không có một cái tư tưởng nào trong đầu cả, then you are generating blessings, thì quý vị đang tạo cái phước more than, nhiều hơn, that someone, nhiều hơn là một người đó were to take the Ganges sands, lấy cái người đó mà lấy cái cát của sông Hằng. You know the sands, the Ganges is a river in India. Cái sông Hằng là cái sông bên Ấn Độ rất là nổi tiếng. The biggest, longest river in India. And the sands of Ganges, on the Ganges River, the cát ở sông Hằng is uncountable. Các sông Hằng không thể đếm được. Yes? So the Buddhist has a saying that Ganges sand meaning is uncountable number. Thành cái Phật giáo mà dùng cái chữ mà các sông Hằng có nghĩa đó là dù cho ý nghĩa là một cái số mà không có thể đếm được. Nó nhiều không thể đếm được. Even computers can't come up with a number. Okay, nó lớn hơn tất cả số điện toán cái việc có. You take all the Ganges sands and the sands of the Ganges River and give a temple made of 7 jewels. Ở mỗi cái hạt cát sông Hằng đó, cái vị tạo ra một cái tháp, Phật tháp mà làm bằng thất bảo, made of 7 jewels, làm bằng thất bảo, có nghĩa là vàng bạc, mã não, trân châu này nọ, đúng. So back then there are 7 kind of jewels, are the gold, silver, the mother of pearls, carnelians, and so on and so on. Okay. Lapis lazuli and so on. So there are 7 jewels. They are considered the gems of humanity. Ở từ xưa
có thất bảo là những cái loài, những 7 cái loại bảo vật mà quý nhất, chắc nó quý nhất trong cái cõi nhân gian này. You take all the 7 gems and make them of of stupas or temples, tạo bằng cái Phật tháp, bằng thất bảo, and you give it, you donate it to make an offering to the triple jewel, và cái vị cúng dường tất cả cái đó đó, thì cái phước báo mà cái việc tạo về những cái bố thí đó nó còn thua là ngồi trong một chốc lát nữa. So the blessings you generate from donating the Ganges sands worth of stupas made of 7 jewels, okay, is even less than you were to be able to sit in meditation with no thought for one split second. Thầy nói nhắc lại cái vị biết, nếu cái vị ngồi thiền mà không tạo một cái tư tưởng nào cả trong đầu đó, trong một chốc lát thôi đó, tí xíu thôi, ok, thì cái phước báo nó còn lớn hơn là cúng dường thất bảo của Phật tháp, nhiều bằng các sông Hằng. That's why I wanted to learn to meditate. That's why I wanted to learn chant. Vì vậy thầy mới muốn học thiền. Believe or not, you believe or not, cái vị tin là không tin? No. Where's the money? I'm glad she asked. câu hỏi là tiền ở đâu vậy? Okay, if you do chant, where's the money? Tiền bây giờ tiền đâu? Okay, where's the beef? Okay, I'm still working on it. Thì thầy trả lời là thầy vẫn còn đang tu như thường, I'm not done yet. So chant is the state of chant is way beyond your imagination. Thành cái cảnh giới của thiền nó quá sức tưởng tượng của quý vị. Okay, that's the idea behind it. But what I'm getting at is today I wanted to talk to you about this concept of blessings, right? When you do chant, you generate a lot of blessings. Thì ngày hôm nay thầy cũng thể nói cái vị biết về cái thất bảo của tháp được, nhưng đều thầy nói về cái gì, về cái phước là cái gì. Okay? It takes a lot. Chant generates a lot of blessings, and it takes a lot of blessings to practice chant. Thiền có thể tạo rất nhiều phước, và cần rất nhiều phước mới có thể thiền được. So far so good. So with no further ado, I'll tell you about this concept of blessings. Okay? Ta nói về cái vị biết, về cái phước là cái gì. Yes? We talked about this a little bit last weekend. I prepared this last Saturday, but didn't have a chance because people asked too many questions. Tuần trước thầy chuẩn bị cái này cho quý vị mà không có thời giờ nói nữa, tại vì có những người hỏi những câu hỏi. Feel free, by the way, you feel free to ask any questions anytime. Thành cái vị cứ thoải mái mà hỏi câu hỏi khi có thắc mắc. Okay. It takes a lot of blessing to practice chant. So what are these blessings here? Thành Phật giáo mới nói là cần rất nhiều phước mới tu được thiền. Okay. It takes tremendous amount of blessings to practice chant. Okay. Thành cái phước là cái gì? Okay. Blessings in according to the Buddha, phước theo Đức Phật dạy có 5 loại, the 5 kinds. Okay. The first kind is long life. Cái phước có 5 loại đầu tiên hết là cái thọ mạng. Okay. That comes first because without a long life, there's no point in having material things. Nếu không có sống được thì có làm cái gì? Của cải làm cái gì? So far so good. So long life is the first aspect of blessings. Cái
cái khía cạnh đầu tiên nhất của cái phước á, là cái thọ mạng. Okay. So for example, in the U.S., in developed countries, the lifespan is longer than in the poorer countries, in developing countries. Chẳng hạn như ví dụ, những cái nước mà cường quốc á, thì họ cái sinh mạng nhân dân họ dài hơn là những cái nước nhược tiểu. Okay? Because improve hygiene, improve medical care, and so on and so on. Clearly, okay, so that's blessings. You have the blessings to live in a richer country. That's why your lifespan is longer. Agree? Okay. There's acupuncturists here. There's, okay. So what's the second aspect of long life of blessings? Cái khía cạnh thứ nhì của phước là gì? Là you have wealth. Okay. You live long, you might as well have money to spend. You know, a nice house is to stay in, nice cars to drive in, red Ferraris to drive in, you ask me. Bigger temples, you ask me. Nếu mà thầy thực sự mà thầy có phước á, so if I were blessed, Shana, I would be driving a red Ferrari and living in a big temple. I think it would look not so good. Excuse me? Okay, so you agree with that. So part of blessing is that you have nicer things in life. You have possessions. You have wealth. Yes. The third aspect of blessings is that you have fame. Cái cảnh thứ ba của phước là cái danh. You know, you live long. You have your own things. But if people don't like you wherever you are, whatever you do, wherever you go, you're not very happy, are you? Thành như nếu cái vị có sống lâu, cái vị có tài sản như đều đi đâu người ta cũng ghét mình thì đâu gọi là có phước đâu. Sống làm cái gì? What's the point of living if people hate you? You know, you go to California to campaign, people, you know, rally and stage protest against you. I wouldn't call that blessed. Có cái ông chính trị gia mà giàu dễ sợ mà nổi tiếng đang thi ứng cử tổng thống mà tới đây có California thì điện ta ra ta ghét ta thù. It's amazing that guy can be so hated ever in history of this country, of presidential candidates. He has money, okay? He's in 60s, he's long life, but he's hated. That's why we wouldn't call it being blessed. Yes? I would call it being cursed. But again, I'm not being political here. Yes? So the number 3 is more like good reputation than fame because he's famous. He is a fame and well. Yeah, good reputation. So fame belongs to... Yeah, good reputation is not just fame, but good reputation. You can be famous and be hated at the same time. Yeah, you don't want to be like Osama bin Laden. You're famous, but you're infamous. Okay, I would call Trump as infamous, not famous. Well, some people like him too. Yeah. Do I have? I need to have lots more people hating me? No. No, the fame here is that you have the reputation. You have the kind of good reputation. Yes, that's called blessings. And number 4, peace and bliss. Và thứ tư là an lạc. What's peace and bliss here? It's not happiness. For example, the people who are living down here in a desire realm do not have peace and bliss. Cái người mà sống cõi dục giới này không có được an lạc.
if you're humans, you're supposed to have a lot of worries. Có loài người có nhiều cái lo âu. Yes or no? I worry about getting more. We have a lot of vegetables given to us every week. Now we worry about donating so that it's not wasted. Vì khổ dễ sợ lắm. Tuần nào tôi còn cho trái cây với đồ ăn nhiều, cây rau cỏ nhiều lắm. Thì thầy có nhiều như vậy là mỗi tuần phải lo là phải cho tao tôi nó hư. Okay? Lots of worries. Okay? So it's no peace and bliss at all. I mean, personally, I experienced no peace and bliss. Another answer for you. What happened to the red Ferrari? Well, thành quý vị thấy cái an lạc là sao? In contrast, if you were to live in heaven, ngược lại nếu quý vị sống trong cái cõi trời đó, they're very peaceful, they're blissful. Những cái người cái bên cõi trời đó họ rất là an lạc. So if you truly are blessed in this human realm, you can experience peace and bliss in the midst of all this. Là cái người mà cõi nhân gian này mà có thực sự có phước đó, rất cảm thấy an lạc như thường. So far, so good? Okay? This is not happiness. Let me remind you. This is what the other religions call happiness or worldly people call happiness. It's not. That happiness is not peace and bliss at all. It's called misery. It's called suffering. Cái người nhân gian mà gọi là hạnh phúc của họ, thiệt ra là cái đó, thiệt sự đối với Phật giáo, cái đó gọi là khổ. Most of you disagree, but you don't dare raise your hands. Ai cũng không đồng ý cái chuyện này, nhưng không dám cãi này. Yeah? The concept of happiness, as you know, is nonsense. It's not really happiness at all. Except when you go see the shrinks and they say, oh, you're so happy. Oh, excuse me. Oh, excuse me. My true prejudices come out. Yes. So if you obtain a red Ferrari, let's say, right? Mm-hmm. And now I worry of people dinging my doors. I have absolutely no peace and bliss. But at least I have a red Ferrari. Well, I think if you really like a car and you really enjoy it, Mm-hmm. even that wouldn't bother you. Bother what? Like, the kind of worries wouldn't bother you because it's too good. Really? You really think so? Can you suppose you have a red Ferrari and your door gets dinged? What do you do? Drive? No. If you have a red Ferrari and your door gets dinged, thì hỏi cô này, nếu như quý vị có chiếc xe thiệt là sang trọng mà người tới ta làm móp cái xe, cái cửa xe, quý vị làm gì bây giờ? What would you do? I'm asking you. She doesn't know yet. Yes, sir. Yeah, he will go and repair it to repair center, Ferrari repair center of LA or San Diego, whatever. Okay, đem xe đi sửa. Anyone else? See, that proves to me that you are not blessed yet. Cái quý vị chưa có đủ phước nữa. I buy another one. If you really have blessings, you buy another one. You say, okay, there you go, donate to the temple. Thầy mới thực sự giàu, thầy sẽ cúng cho chùa, xong thầy mua chiếc xe khác. That's called blessing. Agree or disagree? We're talking big time here, okay? You cannot be small thinkers. See, Tommy likes it. Now he's awake. You see, that's blessings. You got that? You buy another one. Oh, I mean a better one. A better model. I buy a better model. Okay? So that's peace and bliss. So that means you really have no worries at all. You buy a red Ferrari, you drive it, and you drive it, in a parking lot, and you drive it wrong, so you can key your door, and you say, I'll buy another one. That's peace and bliss.
Can you see that? Quý vị thấy không? Quý vị không lo hết mới có là an lạc được. You have no worries whatsoever. That's called peace and bliss. Because the happiness that you talk about is like you marry someone you're in love with, now you worry about losing her. You really are peace and blissful. You marry someone you love, you lose her, you marry another one. See, you guys are not blessed at all. That's why you don't know what that state is. Tôi mới chứng minh cho quý vị biết. Cái người mà nói là tôi chứng minh quý vị thấy quý vị chưa đủ phước, thành quý vị chưa suy nghĩ như cái người có nhiều phước. I just proved to you that your mindset is not. You don't have enough blessings yet. That's why you're not thinking properly. Thành quý vị chưa đủ phước, chưa biết suy nghĩ. Yes, ma'am. I want to share with you. Yes. I'm driving S5, right? And then after we Getting up there. yeah, Yes. but, still for me it's big. And then I was driving, and then I make a right. Like I'm clumsy, so I made a scratch on the pillow cover. Mm-hmm. 2 times in a week. 2 times in a week. Yeah, right after retreat. Uh-huh. So I go to my office and I look at my employees like, today I scratched my pillow cover. I don't know how much it costs. They look at me like, what are you smiling talking about? See, but you're talking about a cover only, the wheel, the rims. Okay, they call it rims. I call the entire car. It's still expensive. The S5? No. It's expensive. Anyway, I told them it's a side effect of meditation, like I'm smiling, talking about it, like I don't know. That you have some blessings. You see, some blessing. That's why it doesn't bother you. Precisely the point. Okay, quý vị thấy không? Cô nói cô lái xe mà cô hút vào cái bánh xe nó bị hư. Cô tỉnh bơ, tôi nói cái đó cô có phước. Okay, when you have true blessings, nothing bothers you. The losses don't bother you. Khi mình mà thiệt sự giàu, mất mát cái việc mình không lo gì hết đó. Agree, disagree. Okay, that's blessings. That's why you are always at peace and you always are blissful. Bởi vì cái an lạc là nhờ như vậy đó. Cái vì có nhiều phước, không có ai làm cái gì phiền não được. You're not afflicted at all. Okay? Another thing is, for example, you go to Brussels airport and you're supposed to get blown up by that ISIS thing, But peace here meaning that also includes safety. Somehow you delayed and you get a traffic jam. You didn't make it there on time, so that the bomb blows up without you there. That's called peace as well. See, that's safety. Agree? Is that clear? Okay, because if you live long but you only have 2 limbs missing, it's not quite blessings yet. Tại vì quý vị phải biết cái trường hợp mà quý vị mà sống lâu được, có tiền, có bạc, you have a long life, you're wealthy, you're light, but you have 2 limbs missing. That's not blessings. Yes? Cái gì chẳng hạn có sống lâu nè, có tiền tài nè, người ta có danh vọng nè, người ta thích thương mấy quý vị, nhưng để quý vị mà không còn thiếu một cái chân đó, thì nó đâu gọi là có phước đâu. See that? The Buddha is very wise. Đức Phật rất là có trí huệ. Okay. And finally, what's number 5? Thứ 5 là cái gì? Sức khỏe. Healthy. Okay? So what for? So let me explain to you. Let me go through this again for your sake. Cho quý vị hiểu tí. Long life, the basis of life. I mean, human life is you want to live as long as possible. Thứ nhất là thấy cái phước đầu tiên là cái thọ mạng. Number 2 is you need to have money to spend. Phước mình có tiền. Okay? Fame, people are you're liked by many people. Người ta thích quý vị. Okay? Number 4, you're peaceful and blissful. The prior 3 are outside, The number 4 is inside. You feel good inside. Cái 4 này, cái an lạc này, quý vị cảm thấy sung sướng ở trong cái thân, cái tâm mình nó sung sướng.
You feel good inside. Number 5, okay, you feel satisfied. Cái sức này, you have the health to be able to do the things you want to do. Cái sức này có nghĩa là quý vị có đủ cái sức lực để có thể làm những cái mà mình muốn làm. You want to go jogging, you go jogging. Huh? Does it make sense? And that's called blessings. Cái đó gọi là cái phước. You see, the Westerners think that the being blessed is to have money. Not at all. It's not enough. Having money is not enough. Thành quý vị thấy quan điểm người Tây phương mà nghĩ là phước là giàu có là không phải là đủ. Okay? Like that Mr. Trump, he may have money, but clearly he's not that blessed. And rõ ràng không có phước. Yes? Now, the question earlier is what happened to the big temple and the red Ferraris? Cái câu hỏi hồi nãy là tại sao thầy cái chùa lớn của thầy với xe đỏ thầy ở đâu? First you need to have the blessings. Thứ nhất là quý vị có phước. Then the money, the wealth is a materialization, a manifestation of your blessings. Thành cái tiền quý vị có đó. Let me give you another explanation, the concept of wealth you have, money you have. Cái tiền quý vị có đấy is only a withdrawal of your blessings. Cái tiền quý vị có đó, the money you have in your bank account, in your wallet, is a withdrawal of your blessings. Cái tiền quý vị có chỉ là rút cái phước của mình ra thôi. So if you don't have the blessings, you cannot have money. Okay, thành quý vị có nghĩa là nếu như quý vị cũng có phước, quý vị cũng có tiền được. Conversely speaking, just because you don't have money does it mean you are not blessed? Nó ngược lại, nếu quý vị cũng có tiền có nghĩa quý vị cũng có phước hay là sao? If you don't have money, sometimes it means that you haven't made a withdrawal yet. Những cái người mà không có tiền không có nghĩa là họ nghèo đâu nha. Không phải có nghĩa là họ không có phước đâu nha. Có nghĩa đó, thường có nghĩa là họ chưa rút tiền ra thôi. Yes. So let's say you have a lot of blessings from somewhere and you don't know why, and then you happen to make a lot of money, right? But then the Buddhism say if you enjoy your blessings, you live exhausted, right? Yes. So what if you spend the money most of time for the goodness of other people? Does it count as you also spend your blessing for yourself? Why do you ask harder and harder questions? We have a limit in this temple. One hard question per day, okay? Ngày hỏi câu còn khó. Thì có cái luật ở đây là chỉ hỏi một câu khó một ngày một lần thôi, okay? All right. To the real question, let me paraphrase the question. Now is the concept of blessing. Now you understand more about what blessings are about, okay? How do you generate blessings? Yes? Khi quý vị biết có cái phước là gì rồi thì cái vấn đề thứ nhì là quý vị phải biết làm sao mà tạo phước. Yes? You want to be rich, then you must have blessings. Then how do you generate blessings? Làm sao mà tạo phước? Muốn giàu thì phải có phước, muốn có phước thì phải làm cái gì bây giờ? And the Buddha also said next, and Đức Phật giải tiếp, says there are 3 ways to generate blessings. Muốn tạo phước có 3 cách. First one is to give. Thứ nhất là phải bố thí. Okay? The first thing you do, the first thing you want to generate blessings is to practice giving. Nếu quý vị muốn tạo phước đó, việc đầu tiên quý vị phải làm là phải bố thí. Meaning, for example, if you have children, young age children, là quý vị con nít đó, mà quý vị có con cái mà nó còn nhỏ tuổi đó, you teach them
To practice giving phải dạy nó phải bố thí. You teach them to give them a dollar bill and say, go give a donate to Salvation Army, put it in the donation box, okay? Give it to a beggar, okay? That's practicing giving. Children have to be taught to give. Đối với thầy nói cái việc biết cái người mà cha mẹ khôn ngoan là phải dạy con cái, con cháu mình là bố thí. It turns out that a lot of rich people, I know, they train their children that way. They biết nhiều người giàu lắm đó, họ dạy con cái như vậy đó. One of the fundamental the ways they train their children is to give. Những người giàu họ chỉ muốn dạy con cái là bố thí. Okay? Unlike the Westerners or common people where they say you get rich by stealing, by marrying to rich. Okay? Okay. Cái người Tây phương là nghĩ là ăn cắp là giàu. No. When you steal, you become poor. When you give, you become richer. You become more blessed. Ăn cắp là cái vị nghèo, mà cái vị bố thí cái vị giàu. You didn't even know this? Có biết chừng này hả? Oh my God. Your parents never taught you? It's a part of being a parent is teach your children the proper knowledge. Okay? You have to teach them to give. Cha mẹ phải dạy con cái là phải bố thí. That's a part of being a human is to give. Con người là phải bố thí. So far, so good. That's how you generate blessings. When you give, okay, if you know how to give, there's a multiplier that comes back to you. Mỗi lần quý vị bố thí như vậy mà quý vị biết bố thí thì có cái phước báo nó tăng gấp mấy, nó trở lại quý vị. Okay? For example, ví dụ, if you give to a poor person, chẳng hạn như quý vị bố thí cho một người nghèo, okay? It's not as good as to give to. Đức Phật dạy rằng nếu quý vị bố thí một người nghèo không bằng bố thí cho một người what? No! Where do you learn your Buddhism from? Bố thí người nghèo không bằng bố thí người giàu. Trời đất ơi, học Phật giáo ở đâu vậy? Oh my God! That's Korean Buddhism. This is American Buddhism. Phật giáo Đại Hàn. Okay. Blue Mountain is American Buddhism. I don't know who your teacher is. Không biết sư phụ cô là ai. Horrible teacher. Never taught you the fundamentals of Buddhism. Không ai dạy. Thầy sư phụ cô này chưa dạy cho cô cái căn bản của Phật giáo. I would not go to your teacher's temple anymore. Yes? Okay. So you give to a person is not as good as giving to cho một người thua bằng bố thí một người who holds the five precepts, cái người có đạo đức. If you give to one person, let's say to a homeless person, it's not as beneficial to give to a person who's moral, who keeps the rules of morality. Cái vị bố thí một người á, it doesn't matter poor or rich, it's not as good to give it to a person who is moral. Okay? Thua bằng cái người bố thí cho người giữ ngũ giới. So far so good. So it makes a difference how you donate, how you give. Thành cái sự bố thí nó có sự khác biệt nhau nhiều đúng không ạ? And then if you give to a person who's moral,
is not as good as to give to a person who? We're getting there. Yeah. So there are different. There's a high level when you practice. You give to, let's say, a sage. Okay. You get more blessing coming back your way. Thành quý vị mà chẳng hạn như bố thí một cái người mà thánh nhân, hiền thánh nhân, thì phước báo quý vị nó lớn hơn bố thí một cái người giữ ngũ giới. Is it clear? Does it make sense to you? Intuitively, it makes sense, right? Yes. Like let's say you donate a person, the person is not completely moral, or you can see that the person is not moral because he's confused, right? Yes. But if the person is very sincere and want to learn to be better, it's as good as the moral person or not? No, the moral person is, by definition, the person who keeps the rules of morality, meaning you don't steal, you don't kill, you don't, lie and do those things. Most people do this because That's why you don't want to donate to those people. You prefer to look for someone who's more moral. It's more beneficial to you. Listen, here's the point. Suppose you were to go to take the money and donate to charity, for example. Nói cái vị biết, and then most of you will not like what you're about to hear. You donate to charity, okay? Red Cross, let's say, whatever, okay? It's not as beneficial to you as a person to donate, to give to a person who holds the 5 precepts. You can donate to 1,000 people who are poor. It's not as beneficial to you as donating to a person who keeps the 5 precepts. That's what the Buddha says. That's a secret. Đó là bí mật quý vị biết. Quý vị làm chuyện từ thiện, chứ chưa chắc là tốt bằng quý vị bố thí cho một cái người mà giữ ngũ giới. Yes. let's say you meet somebody, she looks very sincere but confused and breaking those rules, but she's not aware. But like if you donate and then you know like it's gonna help her to get inspired, it's not so good. I can't answer that complicated and hard questions. Câu hỏi lần thứ 3 mà hỏi mà khó khăn quá thầy trả lời không nổi. Okay. I reached my quota of answering hard questions to a single person during the day. Người tới hết cái hạn chế của thầy, chỉ là một người câu hỏi khó một người một ngày thôi. So I have to look up the internet for the answer. Okay. Yeah, you should be. Okay, so I'm only telling you what I'm taught. I don't necessarily understand everything. Thầy chỉ nói cái gì cái sơ thầy biết hiểu sơ sài của thầy thôi. Qua loa thầy thôi, thầy đâu hiểu hết nổi đâu. So basically there's a difference in who you make a donation to. There's a bigger multiplier that comes back to you depending on who you give to. Nói cách khác, cái vị mà bố thí mà đúng á, thì nó cái lời cái vị nó lớn, phước báo cái vị nó lớn hơn nhiều. For example, even within Buddhism, if you were to donate to a Hinayana practitioner, chẳng hạn như bên Phật giáo chúng ta nói cái vị hơi sốc tai một tí, cái vị bố thí cho một cái bên tiểu thừa đó không thể nào bằng bố thí cho bên đại thừa được. It's nowhere near the blessing you were to donate to the Mahayana. It's nowhere near. Nó khác nhau dễ sợ lắm. Up to the point where you can donate to a Buddha, okay? Cái vị cúng dường cho Phật, it's a very high blessing as you can imagine. Cúng dường cho Phật đương nhiên nó rất nhiều phước báo. But you know what's the topmost person you can donate to? Mà quý vị biết cái người mà phước báo cao nhất cái gì mà quý vị có thể bố thí biết là ai? Anyone? You know anyone? Yes? Oh. Your teacher. Close. Nói là bố thí cho sư phụ cô, the one who didn't teach you Buddhism.
Cái ông mà không dạy cô này Phật giáo vậy đó, giáo lý Phật giáo vậy đó. Yes, I wouldn't donate to him personally. Yes, yes sir. Yeah, it's okay. This is such an important concept. The internet people don't have the blessings to learn. Yes. You know who's the highest level of blessing you can donate to? Quý vị biết á, cái người mà phước báo mà cao nhất quý vị thì có thể bố thí, biết là ai không? You know anyone? Có ai biết? Yes. Bodhisattva? No. Your parents? No. Bồ Tát, cha mẹ? No. Wrong. Yes. Anyone? Có ai biết không? Hả? Đạo mà ra cho no. Who's that person when you donate to results in the highest level of blessings possible for you? Cái người nào mà quý vị bố thí có thể là cao nhất? Not the Buddhas. Not the Buddha's relics. Không phải là Phật, không phải là xá lợi. What is it? Thiện tri thức. Not quite. Yes. Anyone? Yourself. So American. You donate a red Ferrari to yourself. My God. Tự cho mình. Có mấy cái gì không tệ thiệt á. I mean, you guys are so unoriginal. Yes, anyone? I know you won't know. Không ai biết thì mới nói. You donate to the person who free of thoughts. Cũng dường như cái người mà không có tư tưởng. Không có tư tưởng. How do you find a person? It's impossible. You don't know who that person is. Quý vị thấy, this is the beautiful part of the teaching. Bởi cái chi Phật nó tuyệt vời như vậy đó. Cho một cái người mà không có tư tưởng, the one who does not think, who has no thoughts. You donate the person. Okay. For example, let me be specific for you. You take $1 and you give it to the person who has no thoughts. Quý vị, nếu như mà quý vị lấy $1 mà cúng dường cho một người mà không có tư tưởng, you know how much money you're making? What's coming back your way? How many blessings are you getting back? Quý vị biết cái phước báo quý vị có lại bao nhiêu không? Anyone? Yes sir. Uncountable blessings. Không thể đếm được. Okay? If you find that person and you give to that person, your blessings is incredible. Cái phước quý vị nó không thể tưởng tượng được. Okay? Why? Tại sao như vậy? Why is he even higher than the Buddha? Tại sao còn hơn ông Phật nữa? Why? Higher than Buddha. The Buddha has no thoughts, but his blessing generally given to the Buddha is not as high as giving to the person who has no thoughts. You can't find that person. Tìm ra. How do you find that person? How do you find that person? I ask you. Làm sao kiếm người đó bây giờ? How do you recognize this person? Làm sao nhận ta được? So how? So what's the meaning of this teaching? Đây có nghĩa là sao? What does it mean? That's right. You give. You don't think anymore. You don't say, oh, let me give to Mahayana. I don't give to Hinayana. Let me give to man. I don't give to woman. Let me give to pretty one. I don't give to ugly ones. No, you give. And you're lucky.
You give, you don't discriminate. Okay? Then one day you give to someone who has no thoughts, and you're incredibly blessed. Thành cách mà quý vị giàu nhất là chỉ cho thôi, đừng có suy nghĩ. Thì một ngày đó quý vị sẽ cho, gặp đúng cái người mà không có tư tưởng, quý vị giàu không thể tưởng tượng được. So that's why ultimately you give without discrimination. Và cuối cùng, tối thượng cao nhất của bố thí là quý vị cho mà không có phân biệt. That's the only way that for you to get to the guy who has no thoughts, or the gal who has no thoughts. Because if you like some of my disciples, my teacher taught me now I know. I'm only giving to the person. I'm going to look, I'm going to hold my dollar and wait for that person who has no thoughts. Cái vị đừng có quá khôn. Nói là bây giờ ông thầy tôi dạy thì tôi biết rồi, tôi chỉ cần giữ một đồng là tôi đợi cái ông nào, cái người nào mà không có tư tưởng tôi mới cho, tôi giữ dành để dành cái này. Là cái việc không bao giờ gặp được con người đó. You never be able to find that person. Never. That's why you practice giving without discrimination. That will end up having the highest level of blessing. Cuối cùng cái người bố thí mà không phân biệt là cái người giàu nhất, có phước nhất. Is that clear? So one question earlier is, aren't you supposed to discriminate, not discriminate? Yes. You're not supposed to, but starting out, before you get to the highest level, you need to learn to discriminate, to build up to it. Mặc dù cuối cùng quý vị là không có cần cái tâm phân biệt, nhưng đều muốn trước khi mà tới cái tâm phân biệt đó, quý vị phải có tâm phân biệt mới tới đó được. Does it make sense to you? You need to be smart first, before you become wise. Questions? Yes. Peace and bliss is the same as infinite? No. It is, but it's way below that. An lạc có nghĩa là cái không hay không? Cái an lạc là thấp dưới không, xa lắm. Okay? No. No. It's something you feel inside. The peacefulness of your mind and the blissfulness of your mind. You feel so happy inside. It's not outside. Peace and bliss is internal. Cái an lạc ở trong đó, nó không phải ở ngoài. That's how you feel inside. Ở trong đó. Okay? So the first thing you do, you teach. You need to practice giving. Tại đầu tiên cái việc dạy con cái mình là phải dạy người ta bố thí. Okay? Number 2, another better way to generate blessings is to be moral. Cái cách thứ nhì mà quý vị tạo nhiều phước hơn nữa là bằng cách là trì giới. Yes. The mere fact that you are a moral person, you are generating a lot of blessings. Quý vị đang làm cái chuyện đạo đức, đang trì giới, đang giữ giới, không làm chuyện ác, làm chuyện thiện, là quý vị đang tạo rất nhiều phước. Questions? Most people don't realize it. Không ai biết cái chuyện đó. Did you know that before you can be a moral person, you have to practice giving? Nhắc cái việc biết. Trước khi mà trì giới là phải bố thí mới trì giới được. Những cái người chẳng hạn bên Phật giáo chứ quý vị mà chúng ta đó mà có cái thọ ngũ giới mà cứ phái ngũ giới hoài, cái phàm giới đó, tại vì chưa đủ phước, không biết bố thí. For example, many Buddhists, they receive the 5 precepts and they cannot keep the precepts because they haven't practiced giving enough yet. It takes a lot of blessings for you to be a moral person. Cái người mà có đạo đức, có phước lắm mới có thể thành đạo đức được. Questions? This is a very important concept, fundamental concepts about life. Đây là những quan niệm rất là căn bản, rất quan trọng trong cuộc đời.
And finally, what's the highest level of blessings that you can generate? Cuối cùng, cái mà cao nhất, cách tạo phước cao nhất mà quý vị có thể làm được là cái gì? Anyone? Có ai biết không? Yes. Cultivation. He was here last Sunday. Okay. I remember his face now. Okay. Cultivation. That is chán. Thiền. Or tà bề chán hoặc là đại bi sám. The great compassion is repentance. Okay? For two hands and eyes, hoặc là 42 thủ nhãn. Okay? All those are cultivation. Siêu sinh. Okay? Is that clear? And that's why it goes back. That goes back to the complete the circle in full. If you practice and you practice and practice to the point where you generate no thoughts, you have the highest level of blessings possible. And quý vị thấy không? Quý vị ngồi tu thiền, tu hành tới cái trình độ quý vị không còn tư tưởng nữa thì quý vị giàu không thể tưởng tượng. And then, for the sake of some, Westerners, what happened to their temples and their red Ferraris? Haven't made the withdrawal yet. The truly blessed people, they don't show off. They don't reveal the blessings. Cái người mà thiệt sự người ta giàu, người ta không lộ ra. They don't show off. They don't want to be noticed. I don't know. I'm not blessed. That's why I can't answer that. Tại sao mình có phước mà không có lộ ra? Để nó trả lời không được, tại thầy không có phước trả lời cái đó không được. Help me out. Why is it you truly blessed, you're truly rich, you don't want other people to know? Jinx it, okay? They steal it from you. They come and harass you. Tới nó là phiền. They come and borrow money from you, ask for money from you, ask for favors from you. Steal from you. Họ biết cái vị giàu có phước, người ta tới ta xin xỏ, mượn, hoặc là họ tới cắp của quý vị. Many reasons why you truly rich, you don't want people to know. Quý vị giàu, quý vị không cần muốn người ta biết. Questions? Okay, you have no questions, we can go to lunch on time for a change. Yes. Practice giving is at the same time you turn off your debt. That means you owe them, that's why you donate, you give. No, you give just to generate blessings. You just give. Don't worry about paying off. You don't need to know paying off. Paying off or not doesn't matter. The mindset here is when you have the chance to give, give. And this is what I feel is missing in the education system. No, this is why you see. This is why the rich get richer, because they know how to give. Okay, thành ra thầy nói cái việc cái chuyện mà dạy giáo dục rất quan trọng. Cái việc dạy những cái căn bản của giáo dục là phải dạy con cái mình là biết bố thí. I feel that one of the fundamental teaching part of educating your children, if you really are blessed, is to teach them to give.
Thì cái người mà có phước đó, biết dạy mình con mình tạo phước bằng cách là bố thí. That's fundamental. You have to practice giving. Okay? The more you give, the more blessings you have. Cho càng nhiều, quý vị càng có nhiều phước chừng đấy. You never lose when you give. Quý vị không bao giờ thiệt thòi khi mà bố thí. Never. Ever. Give, for example, ví dụ khác. If you give without any discrimination, quý vị bố thí mà không có phân biệt gì hết. You don't discriminate against poor or rich. Quý vị không phân biệt giữa giàu với nghèo. Okay. You even generate more blessings on top. Quý vị tạo rất nhiều phước. You don't need to go look for the Buddha and so on. Just give. Okay. Chỉ cho thôi, bố thí thôi, không cần phân biệt. Cái đó tạo phước lớn không thể tưởng được. And it takes a lot of practice. That's why you have to teach your children to give. The importance of giving. Thành thầy chủ trương phải dạy con cái mình là phải biết bố thí. Bố thí rất là quan trọng. Teach your children, teach your nephews, teach your nieces. You have to give. By doing what? Bring him give him a quarter, a dollar, and bring him in front of a baker or a mendicant and say, give. Okay? Phải dạy nó. Đích thân mà dạy nó. Tới mà cho người ta. That's very important. Okay? And now Vicky is here to remind us that tomorrow we have Taco Sunday. Cô Vicky cô mới tới. Muốn nhắc quý vị ngày mai là có taco. Okay? All right? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. If no questions, we can stop here and go to lunch. Không ai thắc mắc thì mời quý vị đi dùng trưa.